As the là thủ đô của Trung capital Quốc, of có rất nhiều China, lý do there để are thăm Bắc many Kinh. reasons to visit Beijing. This is Đây là Katie kênh from thi đến Creative từ Travel hướng dẫn Guide, du lịch and sáng tạo, today và we hôm nay chúng share tôi the sẽ chia things sẻ to những thông tin know thú vị về before Bắc you Kinh. go to Beijing. Looking for Để biết more thêm nhiều travel thông tips, tin, hãy nhấn make sure to hit subscribe và nút subscribe thông báo. and ring that notification bell. So Đầu tiên sẽ firstly, để let's tốt look nhất at the để best thăm Bắc time Kinh. to visit. So the Thời điểm tốt best nhất time to để Bắc visit Kinh là từ tháng Beijing 4 is đến from tháng the 6 middle of April through to và June từ tháng and 9 đến September tháng to 10. October. The Nếu đến Bắc winter in Kinh có thể Beijing lạnh can buốt be với nhiệt độ bitterly âm 15 độ cold, C. with temperatures reaching minus 15 degrees Ô Celsius. nhiễm cũng có thể The tăng cao từ tháng pollution 11 also runs high from November đến to tháng 3. March. Tuy nhiên, However, summer các tháng mùa months hè are Bắc hot Kinh cũng and nóng và busy in bận rộn. Beijing Trong too. khi lên Whilst kế hoạch planning cho your các chuyến đi trip, của you mình, also need to avoid the bạn Chinese cũng national cần tránh holidays. ngày lễ quốc Golden gia Week của Trung Quốc runs trong during tuần the lễ first vàng week trong of tuần đầu tiên October, tháng and 10 và năm Chinese mới New của Year Trung Quốc typically thì diễn ra vào lands cuối at the tháng end 1 of và bắt đầu vào đầu January, tháng 2. start of February. If Nếu có thể, possible, hãy aim đặt to mục visit tiêu đến thăm Bắc Beijing Kinh just sau kỳ lễ after a quốc gia. national holiday. Người dân Locals địa all phương đây return đều back quay to trở lại làm work, việc nên so các địa tham quan attractions và and địa điểm yên sights tĩnh are hơn much nhiều. quieter. So now let's look Giờ at hãy how cùng to bây giờ chúng get ta there. xem các đường đó. Flights are Các chuyến bay có available sẵn from hầu hết most các sân bay quốc international tế trên thế airports giới, across the như các sân bay world, ở as trên các well as sân bay nội địa smaller trên khắp Trung domestic Quốc, sân airports bay quốc tế across Bắc Kinh. China. Beijing Sân bay International quốc tế 7 trên Airport cung cấp đầy đủ chính offers sách biết 11 đưa đón sân different bay khác nhau airport cũng như shuttle tàu bus routes, as well cũng như as tàu the tốc hành, Airport sân Express bay chạy suốt cả train, ngày. which runs throughout the day. Beijing Bắc is Kinh không not phải là an một thành phố đắt expensive đỏ city với phương compared Tây, to the như bạn West, có thể so chọn bắt you may taxi choose về to khách catch a sạn taxi to your hotel thay vì instead. cũng có thể đến Bắc You Kinh can bằng tàu also hỏa. get to Beijing via train. China has an extensive train network, so Trung Quốc catching có a mạng lưới tàu train hỏa to hấp dẫn Beijing với from và đến another Bắc Kinh cùng city thành is phố not khác không phải là hiếm. uncommon. However, Tuy it nhiên, is cần lưu ý worth rằng có 4 noting ga that there tàu are chính khác 4 nhau different trong main thành phố. train stations in the city, so check Vậy hãy which kiểm tra xem ga station nào is nearest to gần your nơi của bạn nhất. accommodation. So now Giờ let's hãy look xem at việc đi vòng getting quanh around Bắc Kinh. Beijing. Bắc Beijing Kinh là is một a thành phố large lớn nên bạn có city, thể so you muốn nghiên may cứu wish cách to tốt nhất để đi research lại, the best way to đặc biệt travel trong khách sạn around, của bạn. especially around your hotel. Đi xe Cycling đạp có thể can một be an cách thú vị enjoyable để way of đi getting qua thành around phố the với các city, with hầu most hết con đường major chính bao roads gồm cả làn đường dành including cho xe bike đạp. lanes. Tuy However, nhiên, tùy thuộc depending vào on thời the gian trong time of năm, the thời year, tiết it Bắc can Kinh có get thể ấm warm lên in và có rất nhiều Beijing, việc and để with làm. so much to do, you may wish to save your energy Bạn có thể for the muốn tiết kiệm năng lượng để sightseeing. tham The bạn có thể muốn easiest tiết way kiệm năng to lượng tham get quan. around the Cách city dễ dàng is nhất by để tham quan using thành phố the là trên các subway tàu điện ngầm. system. This is Hệ thống này modern, hiện đại, an safe, toàn và and tiện lợi. Bạn convenient. thậm You can chí còn có even thể tải download xuống the ứng dụng tàu điện Beijing ngầm Bắc Metro Kinh đến app từ to navigate di yourself chuyển quanh around thành the phố. city. Các xe Buses buýt trong are thành another phố way to là một get cách khác around để đi lại Beijing, Bắc with quanh Bắc swipe Kinh bằng cards thẻ making it quẹt. easier Giúp for những người không nói được non-Chinese tiếng Trung đi speakers. di chuyển dễ dàng However, hơn. these are often Tuy nhiên, busy những and nơi này thường bận crowded. rộn và đông đúc. Nếu If bạn you không don't thích tàu fancy the điện metro, then a taxi ngầm would thì có thể perhaps chọn be taxi the có best lựa chọn tốt option nhất for cho bạn. you. When Khi bắt getting a taxi sẽ rất taxi, it thích is nếu bạn useful chỉ to have điểm your đến destination bằng written tiếng down Trung, vì in vậy rất ít tài xế Chinese, nói được as very tiếng few Anh. drivers speak much English. Ngoài ra, bạn có thể sử Alternatively, dụng you could use Didi, Didi. This is bản China's Uber của version Trung of Quốc, và Uber, bạn and you có thể can tìm thấy find nó it ở hầu in hết các most thành phố của cities Trung Quốc. of China. So now Và let's look bây giờ at chúng the tìm hiểu typical mức giá thông thường. prices. Dorm beds will Giường start ký túc at xá sẽ bắt around đầu khoảng 70 70 RMB, tệ. with private rooms in Tệ. budget Với hotels phòng riêng trong khách costing sạn bình around dân khoảng 200 200 RMB. mét. For a Trong một private phòng room riêng in trong một a khách sạn tầm mid-range trung, hotel, expect to pay at chung diện least tích sẽ chạy hơn 600, and 600 more khách luxurious hàng. hotels Sơ hạng start trong at một around hơn bắt đầu hoạt động 750 750 nhân dân RMB. tệ. Street Thức ăn food đường begins phố at bắt đầu ở 10 mức RMB. 10 nhân dân A tệ. local Một restaurant người will ở cost you nhà hàng around địa phương sẽ 100 tiêu khoảng RMB, 100 nhân dân and tệ. Western restaurants will Và cost các you nhà phương Tây sẽ 200 khuyến and bạn sẽ phải up. trả 200 trở So lên. compared to the So với West, China is a với phương Tây relatively của Trung cheap Quốc thì là place một to nơi visit, đối but rẻ. of course there Để are thăm always tất ways nhiên to sẽ có save cách tiết some kiệm money. số When tiền you bạn are mua buying từ nhà from cung cấp vendors ở in chợ và both cửa hàng markets nhỏ. and small stores, Cơ hội về negotiate
giá với the người price bán. with the seller. Nói Generally chung, speaking, nếu if không there có is not giá a price thẻ tag on trên an một mặt hàng item, thì then đó it is là an một cơ hội để bạn mặc opportunity for cả. you to bargain.
Another cách way to khác để save tiết some kiệm money is to một số tiền use là the sử dụng xe đạp bikes. phòng không bất Around kinh. Beijing, you will see plenty of bikes literally everywhere. Bạn sẽ You thấy rất can nhiều xe đạp scan the theo đúng barcode ở on mọi these nơi, trong có bikes thể quét using mã the và trên những WeChat chiếc xe đạp này app bằng and cách sử pay a dụng very small WeChat và fee các to trạm tàu ride phí nhắc around nhở the để đi vòng city. quanh You can phố, also choose và to bạn có thể eat chọn ăn ở locally, địa so phương. stick Vậy to the local bám food vào nhà and hàng và món restaurants địa in phương ở Bắc Kinh, bạn Beijing. có thể You can get a được một bữa ngon delicious trong meal một in a nhà hàng restaurant với for giá under 40 nhân 40 tệ. RMB, Trong bữa whilst ăn phương Western Tây meals đắt hơn are rất nhiều. much more expensive. So now let's Giờ hãy look at the chúng ta nhìn best vào những things điều to tốt nhất khi do làm Bắc in Kinh. Beijing. Of Điều đầu course, the tiên bạn first sẽ làm thing đó you là Bắc have Kinh, to đó là do thăm in vạn Beijing Trưởng is to Thành. visit the Và nearby nói Great tôi có Wall một of vài phòng khách China. mà bạn There có thể are a truy cập, few different và chúng sections tôi that you can có hướng visit, dẫn đầy and đủ we về trang have web, a full guide hướng dẫn du over lịch on our sáng tạo. website, Creative Travel Guide. We will leave the Chúng link tôi in sẽ the để lại description link kết trong mô tả below. bên dưới. You should Bạn cũng also có thể visit the nên ghé popular thăm nơi Forbidden nổi tiếng như City Tử Cấm before Thành trước khi exploring khám the phá các đền Temple of thiên Heaven and đường its và xung surrounding quanh đây. grounds. Đánh giá Appreciate cao the kiến trúc tại cung điện mùa architecture hè at the Summer và lạc Palace xuống and các get lost down the khung hutongs. Stay ở in trong a sân truyền traditional thống courtyard ở hotel khách and sạn make và đảm sure bảo to ăn eat nhiều món địa plenty of phương như là local food, thịt quay especially the Bắc Kinh. Peking duck. Watch this video to find out the best things to do in Beijing. Then, to learn about